phước cho tại lòng Ngài, ban phước cho tại bạn hát. Đặc biệt chúng con hôm nay là ngày chúng con nhớ đến các bạn thân kim kim trong hội thánh của chúng con. Xin Ngài ban phước cho các bạn ơn của Chúa, có lòng kính sợ Chúa, yêu mến Ngài, đi trong đường lối Chúa. Các bạn là mình tại hội thánh tương lai của chúng con. Xin Chúa ban phước cho hội thánh chúng con mỗi ngày càng lớn mạnh. Thank you.
chúng con cùng